Có vẻ như tiến sĩ Bushea đang đau đầu. Nữ tiến sĩ ngành nhân chủng học đang cúi xuống trước hộp sọ của ai đó bên cạnh xác máy bay, hiện đã bị hư hỏng nặng do va chạm mạnh với mặt đất. Các mảnh vỡ của máy bay rải rác khắp nơi và hầu như không còn nhận ra là một chiếc máy bay nữa. Điều xuất hiện trước mắt khiến cô khá ngạc nhiên. Bua cúi xuống, dùng kính lúp trong tay soi đi soi lại mà không chắc mình đang tìm kiếm gì. Thực tế, cô cần thu thập các mảnh tìm thấy, bỏ vào túi hoặc bọc vải trước khi kiểm tra chi tiết để xác định đặc điểm và đối chiếu với danh sách hành khách đã mất để biết ai là ai, sau đó viết báo cáo từng trường hợp. Nhưng với trường hợp này cô cảm thấy như mảnh này không nên ở đây, điều này khá lạ trong suy nghĩ của cô. Cô nhìn quanh, không có ai khác ở gần đó ngoại trừ cô bạn thân hay kẻ thù không đội trời chung. Cái mắt này cứ luân phiên gắn với Phinia mỗi khi hai đứa đối mặt nhau. Thực sự thì Bua cũng chẳng hiểu vì sao mình lại cãi nhau với Phinia nhiều đến vậy. Có lẽ là vì đề tài nghiên cứu của cả hai quá giống nhau, đến mức người ngoài nhìn vào còn tưởng Phinia đã ý mượn về ý tưởng của Bua. Hoặc có thể là vì Bua đã vượt mặt Phinia trong kỳ thi đánh giá tư cách nghiên cứu sinh tiến sĩ và cả phần đề xuất luận án, dù vào trường sau. Có khi nào Phinia ghen tị với Bua không? Hay đơn giản là vì theo phân loại nhân chủng học mà cả hai đều rất rành, Bua trông hấp dẫn hơn? Nếu xét theo ba chủng tộc lớn trên thế giới là Mongolic, Caucasoid và Negroid, thì rõ ràng người Đông Nam Á như Bua và Phinia thuộc nhóm Mongolic. Nhưng nếu so sánh chi tiết hơn, Bua lại có những nét đẹp tiêu biểu của người Đông Nam Á hơn. Nói cách khác, Bua chỉ đơn giản là xinh hơn một chút. Thực tế, có lý do để Bua ủng hộ giả thuyết này của mình. Nhìn nhận một cách khách quan, cô nhỏ bé hơn và thấp hơn Phinia một chút, khuôn mặt khá tròn và trẻ hơn so với tuổi thật. Tóc ngang vai của cô đen mượt dù đã qua xử lý, mắt màu nâu đậm, không lớn mà hơi dài, giống hạt hạnh nhân. Mũi không cao nhưng cân xứng với khuôn mặt và đôi môi mỏng gần như thẳng. Đây là đặc điểm của người Mongolic chính gốc tại Đông Nam Á. Ngược lại, Phinia cao lớn hơn Bua, vai rộng và hông nở nhưng eo không thon lắm. Khuôn mặt dù có nét giống người Mongolic, nhưng mắt tròn to màu nâu thường nhìn xung quanh một cách khó chịu, tóc dài mảnh cùng màu với mắt và da trắng hơn Bua, có phần hơi vàng. Điều này khiến Phinia không giống như người thuộc chủng tộc ở khu vực này. Mũi Phinia cao và thon, đôi môi mỏng hơn Bua một chút. Cô ấy không giống người Mongolic như Bua, vì vậy có thể kết luận rằng Phinia trông đẹp hơn nếu so sánh theo chủng tộc trong khu vực. Theo nguyên tắc phân loại con người theo chủng tộc, Phinia có thể không thích Bua vì lý do này. Tuy nhiên, điều này có thể không quan trọng vào lúc này. Điều đáng lo ngại là hộp sọ bị cháy nhỏ trước mặt bạn. Đó là vấn đề khiến Bua phải điều chỉnh kính và nhìn đi nhìn lại trong khoảng 10 phút. Vấn đề là hộp sọ này nên có dấu hiệu của việc da, cơ hoặc mô bị rách do vụ nổ, va chạm hoặc cháy. Tuy nhiên, hộp sọ trước mặt Bua lại có da khô dính vào xương, điều không nên xảy ra ở người vừa qua đời hoặc trải qua sự kiện nghiêm trọng như tai nạn máy bay. Hơn nữa, khi tìm kiếm các phần khác của cơ thể như tay chân có đặc điểm tương tự, cô lại không thấy chúng ở khu vực đó. Cậu đang làm gì vậy, Bua? Định nằm xuống à? Nếu chúng ta có thể nói chuyện như những người bình thường thì cũng không sao, người bị hỏi nói với giọng bực bội. Lúc này đã có đủ chuyện đau đầu rồi, còn phải giữ thái độ khi nói chuyện với Phinia, đôi khi điều đó cũng làm cô mệt mỏi. Bua chọn đặt công việc lên hàng đầu, còn những chuyện khác như lỡ tay dùng xẻng đánh vào mặt bạn cùng lớp tiến sĩ thì để sau. Dù sao thì cậu cũng đến rồi, cho mình xin chút kiến thức, Bua nói. Cô thấy Phinia khoanh tay, rồi nở một nụ cười nhẹ trên môi. Hôm nay có gió lạ hay sao mà tiến sĩ Bushea lại xin kiến thức từ mình? Nếu không định giúp thì mời đi chỗ khác, không thì mình sẽ xịt cồn đuổi. Dễ nổi nóng quá nhỉ, Bua. Nào có chuyện gì? Bua chỉ vào mảnh hộp sọ trước mặt, thứ đã làm cô đau đầu gần 10 phút. Thực ra mình không chắc phải đặt câu hỏi thế nào, Phinia nghe vậy liền cúi xuống bên cạnh Bua, rồi Bua thấy cô ấy nheo mắt nhìn. Để mình xem cho. Cậu đi làm việc khác đi, tiến sĩ bạn cùng lớp của cô không đưa ra câu trả lời mà Bua muốn, cô ra lệnh cộc lốc. Cái này là của tôi là người tìm thấy nó. Cậu nói sẽ giúp mà, để mình xem cho, giọng cứng rắn nhắc lại. Cậu vẫn còn thói quen cướp chủ đề của người khác à, Phinia? Tưởng lớn rồi sẽ bỏ. Mình chưa bao giờ cướp chủ đề của ai. Đừng có bịa. Cậu mới là người hay cướp. Con cưng của giáo sư, muốn gì giáo sư cũng tìm cho, Phinia đáp lại,
mắt vẫn nhìn chằm chằm vào hộp sọ. Chụp ảnh giúp mình với. Mình không phải con cưng. Bua đặt biển số vật chứng màu vàng và thước đo để xác định kích thước, rồi nâng máy ảnh lên và bắt đầu bấm nút chụp theo yêu cầu. Ai lại để cô ấy ra lệnh chứ? Vậy à? Cậu ngồi đẹp trong tòa nhà, còn mình mệt mỏi ra hiện trường đến kiệt sức, Phinia nói. Đưa túi đựng chứng cứ cho mình. Giáo sư muốn người giỏi thực địa, nhưng mình không giỏi như cậu. Tình trạng thiếu ngủ như mình mà đi thì chết trước. Bua đưa túi mà Phinia yêu cầu cùng với giấy dán để dán miệng túi và ghi chi tiết vật chứng. Mảnh này mình tự xử lý, Phinia nhắc lại rồi lấy túi từ tay Bua. Đi làm việc tiếp đi. Cậu trông không giống mẹ, nhưng sao cậu giỏi thế? Bua vẫn nói câu đó, rồi dùng mu bàn tay để kính lên mũi một cách bực bội, đứng dậy tiếp tục công việc theo lệnh. Nói đúng hơn, không phải cô chịu để Phinia ra lệnh cho mình. Rốt cuộc là có gì vậy? Tiến sĩ Busia hỏi người đang đứng nhìn vào hộp sọ gặp rắc rối, được thu thập vào khoảng 9 giờ sáng ngày thứ Tư, hiện nằm trên bàn giải phẫu. Họ đã hoàn thành khoảng 20% công việc dù làm việc ngày đêm. Lúc này, một số thi thể hoặc mảnh thi thể bắt đầu bốc mùi khó chịu do quá trình phân hủy theo thời gian, làm việc càng khó hơn vì phải đối mặt với mùi hôi. Mặc dù đeo khẩu trang nhưng không giúp được nhiều. Hộp đen vẫn đang được tìm kiếm mà không có manh mối. Nếu mình không nói, cậu sẽ quấy rầy mình như thế này, đúng không Bua? Đừng nghĩ mình muốn nói chuyện với cậu, Phinia. Mình chỉ muốn biết. Sự tò mò có lẽ là di truyền từ DNA của chủng tộc mình, Bua biện minh. Mình không có tính tò mò. Vậy chắc chắn cô là người thuộc chủng tộc khác rồi, Phinia cãi lại rồi tiến đến gần để quan sát kỹ hơn cái hộp sọ kỳ lạ. Cô tìm được gì? Cô nói cho tôi biết đi, tiến sĩ Bua. Nếu tôi biết rồi thì cần gì hỏi cô? Bua đáp lại. Vậy thì cô thấy gì? Hộp sọ. Với cái tình trạng này thì chắc không nhầm thành đầu gối đâu nhỉ? Phinia trợn mắt và nói mỉa mai khi nghe câu trả lời của Bua. Nếu dựa vào tình trạng da khô, màu nâu sẫm gần đen và không bị phân hủy, thì nó khiến tôi liên tưởng đến một điều gì đó, nhưng tôi không chắc tại sao nó lại ở đây. Bua suy nghĩ một lúc rồi nói tiếp, giống như một xác ướp. Đây là quá trình ướp xác, mummificotan, Bua nhanh chóng kết luận, và đây không phải là quá trình tự nhiên, vì lớp da bám rất đều vào xương. Nếu là quá trình tự nhiên thì sẽ không được hoàn hảo như vậy. Khá đấy, chỉ nhìn thoáng qua một mảnh xương mà đã nhận ra được, người kia khen ngợi, rồi thấy Bua chắp tay lại bèn hỏi, cô làm gì thế? Tôi chưa từng thấy xác ướp nhân tạo, artificial mummificotan, bao giờ, Bua đáp. Người kia thở dài và tỏ vẻ chán nản. Tôi từng thấy một xác ướp tự nhiên một lần khi đi dọn nghĩa trang. Lời nói này khiến Phinia nhướng mày và nhìn Bua với ánh mắt khó hiểu. Công việc thực địa của cô là dọn nghĩa trang à? Có gì sai sao? Tôi đào đất rất giỏi đấy. Cầm xẻng là sở trường của tôi, Bua tự hào nói. Nếu cô muốn tìm những bộ xương hoàn chỉnh ở các độ tuổi khác nhau thì còn có thể tìm ở đâu ngoài nghĩa trang. Ngoài ra, tôi còn có thể nghiên cứu quá trình phân hủy ở các giai đoạn khác nhau, từ 3 ngày, 5 ngày, 2 tuần, 1 tháng đến 10, 20 năm nữa. Bua nói xong vẫn còn đang chắp tay. Thôi bỏ tay xuống đi, Bua lội. Chính vì thế mà giáo sư Nisha mới thành lập viện này, để sinh viên có thể học hỏi từ những hiện vật thực tế. Bua nói dài dòng như trút hết nỗi bức xúc. Vậy mà cái thứ này lại xuất hiện ở đây. Ai đã mang nó đến đây? Người bạn cùng lớp cũ của Bua chỉ nhún vai. Giờ chúng ta phải làm sao? Tôi nghĩ vụ này không đơn giản, Phinia đưa ra ý kiến. Ánh mắt cô ta tập trung vào hộp sọ bí ẩn, nghe nó trông quá mới. Mới? Ý cô là sao? Ý tôi là nó không cũ. Câu trả lời khiến người kia trừng mắt nhìn cô. Cô đùa à? Bua nói mỉa mai. Cười đi. Nói nghiêm túc đi. Nó vẫn còn rất mới. Tình trạng bảo quản rất tốt. Chỉ có một vết cháy nhỏ ở xương thái dương bên trái. Hàm dưới có vết nứt lan rộng từ thân hàm xuống gốc hàm. Một vết nứt chưa liền sẹo, có thể là nguyên nhân gây tử vong, Phinia nói và chỉ vào vết cháy mờ. Tôi nghĩ vết cháy có thể do vụ tai nạn máy bay. Răng vẫn còn rất chắc khỏe, mặc dù có vài chiếc bị mất. Cô chỉ vào vết đen ở thái dương bên trái, nhưng chúng ta không thể khẳng định được nếu không biết chính xác tuổi của cổ vật này.
Tôi vẫn không hiểu ý cô khi nói là mới, Bua vẫn còn vẻ bối rối, cô có thể giải thích rõ hơn không? Nếu không tính vết cháy thì nhìn chung nó không bị hư hại hay mục nát theo thời gian khi quan sát bằng mắt thường, Phinia đưa ra kết luận, tình trạng khá hoàn hảo, không bị biến dạng theo thời gian. Vết nứt ở hàm dưới, tôi đoán là xảy ra vào thời điểm chết hoặc có thể là nguyên nhân gây chết. Hãy tưởng tượng một hộp sọ bị cuốn chặt trong vải tẩm nhựa thông hàng trăm, hàng ngàn năm, khi khối lượng hoặc tế bào xương bắt đầu phân hủy, sẽ xuất hiện các lỗ hổng cho không khí xâm nhập và bắt đầu phân hủy, biến dạng hoặc vỡ ra. Nhưng cái này thì không hề có, quá hoàn hảo, giống như mới được xử lý gần đây. Tuy nhiên, chúng ta cần phải chụp X-quang để kiểm tra các lỗ hổng bên trong hoặc xác định tuổi chính xác. Mới xử lý ư? Ý cô là nó mới được làm gần đây à? Người kia tỏ ra ngạc nhiên. Tôi không chắc chắn, người kia trả lời thận trọng. Một số mẫu vật dù đã hàng trăm, hàng ngàn năm nhưng vẫn còn rất tốt nếu được bảo quản tốt và không bị xâm hại. Nhưng cái này thì quá hoàn hảo. Ít nhất cũng phải có vết cắn của côn trùng hoặc dấu hiệu hư hỏng, mốc mọc. Nhưng tôi không chắc chắn vì không có các vật liệu đi kèm để tham khảo như vải lanh quấn quanh cơ thể, đồ trang sức. Loại vải và cách dệt sẽ giúp chúng ta ước tính gần đúng thời gian sản xuất. Chúng ta cần phải xác định chính xác tuổi của nó trước. Tại sao nó vẫn còn nguyên vẹn sau khi rơi từ trên cao như vậy? Tôi đoán là nó được đựng trong một chiếc hộp an toàn, vị tiến sĩ nước ngoài trả lời. Thế à, tôi không rành lắm về những thứ này, Bua nói thẳng thắn. Ngoài ra, tôi còn thấy dấu vết của nhựa thông được sử dụng để bảo quản, khiến da trở nên cứng, khô và thô ráp, người đó chạm vào hộp sọ, nhưng có thể nó không được cuốn vải ở bước cuối cùng. Vì vậy, các mảnh xương không bị biến dạng do bị buộc chặt. Dù sao thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu nguồn gốc của nó, xem nó có hợp pháp hay không. Nếu không thì chúng ta sẽ tìm cách trả lại cho chủ sở hữu. Tùy cô rành về những thứ này hơn tôi. Cô có tìm thấy những mảnh vỡ khác có đặc điểm tương tự không? Hoặc bất cứ thứ gì liên quan như vải lanh, đồ trang sức hay những vật dụng khác? Không tìm thấy gì cả, Bua lắc đầu, chỉ có mỗi cái này thôi. Nhưng ngay cả có thì nó có qua được đám cháy không? Chính vì vậy tôi mới hỏi có tìm thấy gì khác không, câu nói này khiến Bua trợn mắt nhìn. Không tìm thấy. Nếu tìm thấy thì tôi đã nói rồi. Nếu cô còn quấy rầy tôi nữa, tôi sẽ không để cô yên giấc, Phinia đe dọa. Được rồi. Nếu tìm thấy gì tôi sẽ báo ngay cho tiến sĩ Phinia. Cô quay lại làm việc đi. Sao cô cứ thích ra lệnh thế? Cô mẹ tôi à? Bua cãi lại. Đi ngay.